Đến bây giờ, bạn sẽ có cảm giác về cách Word Embedding có thể giúp bạn xây dựng các ứng dụng NLP. Một trong những đặc tính hấp dẫn nhất của Word Embedding là chúng cũng có thể giúp suy luận tương tự. Và mặc dù bản thân việc suy luận về phép tương tự có thể không phải là ứng dụng NLP quan trọng nhất, nhưng chúng cũng có thể giúp truyền tải cảm giác về những gì các Word Embedding này đang làm. Những gì các Word Embedding này có thể làm. Để tôi cho bạn thấy ý tôi là gì. Đây là các biểu diễn đặc trưng của một tập hợp các từ mà bạn có thể hy vọng Word Embedding có thể nắm bắt được. Giả sử tôi đặt câu hỏi, đàn ông đối với phụ nữ giống như vua đối với cái gì? Nhiều người trong số các bạn sẽ nói, đàn ông đối với phụ nữ giống như vua đối với hoàng hậu. Nhưng liệu có thể có một thuật toán tự động tìm ra điều này không? Chà, đây là cách bạn có thể làm điều đó. Giả sử rằng bạn đang sử dụng vector 4 chiều này để biểu diễn đàn ông. Vì vậy, đây sẽ là E5391. Mặc dù chỉ dành cho video này, hãy để tôi gọi đây là E chỉ số đàn ông. Giả sử đó là vector embedding cho phụ nữ. Vì vậy, tôi sẽ gọi đó là E chỉ số phụ nữ và tương tự cho vua và hoàng hậu. Và đối với ví dụ này, tôi chỉ giả định rằng bạn đang sử dụng embedding 4 chiều thay vì từ 50 đến 1000 chiều. Điều này sẽ điển hình hơn. Một đặc tính thú vị của các vector này là nếu bạn lấy vector E đàn ông và trừ đi vector E phụ nữ, thì bạn sẽ nhận được xấp xỉ âm 1 âm trừ đi một cái khác là âm 2. Đó là khoảng 0 trừ 0, 0 trừ 0, gần với 0 trừ 0. Vì vậy, bạn nhận được gần đúng âm 2, 0, 0, 0. Và tương tự, nếu bạn lấy E vua trừ đi E hoàng hậu, thì điều đó gần như tương tự. Đó là khoảng âm 1 trừ đi 0,97, khoảng âm 2. Đây là khoảng 1 trừ đi 1 vì cả vua và hoàng hậu đều có địa vị hoàng gia ngang nhau, vì vậy đó là 0. Và sau đó sự khác biệt về tuổi tác, sự khác biệt về đồ ăn 0. Và vì vậy, điều này đang nắm bắt là sự khác biệt chính giữa đàn ông và phụ nữ là giới tính, và sự khác biệt chính giữa vua và hoàng hậu được biểu diễn bởi các vector này cũng là giới tính. Đó là lý do tại sao sự khác biệt E đàn ông trừ E phụ nữ và sự khác biệt E vua trừ E hoàng hậu là gần như giống nhau. Vì vậy, một cách để thực hiện suy luận tương tự này là nếu thuật toán được hỏi, đàn ông đối với phụ nữ giống như vua đối với cái gì? Điều mà nó có thể làm là tính toán E đàn ông trừ E phụ nữ và cố gắng tìm một vector. Cố gắng tìm một từ sao cho E đàn ông trừ E phụ nữ gần với E vua trừ E của từ mới đó. Và hóa ra khi hoàng hậu là từ được cắm vào đây, thì phía bên trái gần với phía bên phải. Vì vậy, những ý tưởng này lần đầu tiên được chỉ ra bởi Thomas Mikolov, Wen Tao Yi và Jeffrey Zweig. Và đó là một trong những kết quả đáng chú ý và đáng ngạc nhiên và có ảnh hưởng nhất về Word Embedding. Và tôi nghĩ đã giúp toàn bộ cộng đồng có được trực giác tốt hơn về Word Embedding, về những gì Word Embedding đang làm. Vì vậy, hãy chính thức hóa cách bạn có thể biến điều này thành một thuật toán. Trong hình ảnh, Word Embedding tồn tại trong có thể một không gian 300 chiều. Và vì vậy, từ đàn ông được biểu diễn như một điểm trong không gian, và từ phụ nữ được biểu diễn như một điểm trong không gian, và từ vua được biểu diễn như một điểm khác, và từ hoàng hậu được biểu diễn như một điểm khác. Và những gì chúng tôi chỉ ra thực sự trên slide cuối cùng là sự khác biệt vector giữa đàn ông và phụ nữ rất giống với sự khác biệt vector giữa vua và hoàng hậu. Và mũi tên này tôi vừa vẽ thực sự là vector đại diện cho sự khác biệt về giới tính. Và hãy nhớ rằng, đây là những điểm chúng ta đang vẽ trong không gian 300 chiều. Vì vậy, để thực hiện loại suy luận tương tự này để tìm ra đàn ông đối với phụ nữ là vua đối với cái gì,
Điều bạn có thể làm là cố gắng tìm từ W sao cho phương trình này đúng. Vì vậy bạn muốn, và vì vậy điều bạn muốn là tìm từ W mà tối đa hóa sự tương đồng giữa EW so với E vua trừ E đàn ông cộng E phụ nữ. Vì vậy, những gì tôi đã làm là tôi đã lấy E dấu hỏi này và thay thế nó bằng E, WF, và sau đó đưa E, WF chỉ về một phía của phương trình, và sau đó 3 số hạng còn lại sang phía bên phải của phương trình này. So what I did was I took this E question mark and replaced that with EW, and then brought EW to just one side of the equation, and then the other three terms to the right hand side of this equation. Vì vậy, nếu bạn có một số hàm tương đồng phù hợp để đo lường mức độ tương tự của embedding của một số từ W với số lượng bên phải này, thì việc tìm từ tối đa hóa sự tương đồng sẽ hy vọng cho phép bạn chọn từ hoàng hậu. Và điều đáng chú ý là điều này thực sự hiệu quả. Nếu bạn học một tập hợp word embedding và tìm từ W tối đa hóa loại tương đồng này, bạn thực sự có thể nhận được câu trả lời đúng chính xác. Bạn biết đấy, tùy thuộc vào chi tiết của nhiệm vụ. Nhưng nếu bạn nhìn vào các bài báo nghiên cứu, không có gì lạ khi các bài báo nghiên cứu báo cáo bất cứ nơi nào từ khoảng 30% đến 75% độ chính xác trên các nhiệm vụ suy luận tương tự như thế này. Nơi bạn đếm một nỗ lực tương tự là chính xác chỉ khi nó nhận được đúng từ chính xác. Vì vậy, chỉ khi trong trường hợp này, nó chọn ra từ hoàng hậu. Trước khi chuyển sang phần tiếp theo, tôi chỉ muốn làm rõ ô đồ thị ở bên trái này là gì. Trước đây, chúng ta đã nói về việc sử dụng các thuật toán như thê trừ SNE để trực quan hóa các từ. Những gì thê trừ SNE làm là nó lấy dữ liệu 300D và ánh xạ nó theo cách phi tuyến tính sang không gian 2D. Và vì vậy, ánh xạ mà Disney học được, đây là một ánh xạ rất phức tạp và rất phi tuyến. Vì vậy, sau ánh xạ Disney, bạn không nên mong đợi các loại quan hệ hình bình hành này như cái chúng ta đã thấy ở bên trái đúng. Và thực sự trong không gian 300 chiều ban đầu này, bạn có thể đáng tin cậy hơn về các loại quan hệ hình bình hành trong các cặp tương tự này để đúng. Và nó có thể đúng sau khi ánh xạ qua thê trừ SNE. Nhưng trong hầu hết các trường hợp, vì ánh xạ phi tuyến tính của thê trừ SNE, bạn không nên vào điều đó. Và nhiều mối quan hệ tương tự hình bình hành sẽ bị phá vỡ bởi thê trừ SNE. Bây giờ trước khi chuyển sang phần tiếp theo, hãy để tôi mô tả nhanh chóng hàm tương đồng thường được sử dụng nhất. Vì vậy, hàm tương đồng được sử dụng phổ biến nhất được gọi là tương đồng cosine. Vì vậy, đây là phương trình chúng ta đã có từ slide trước. Vì vậy, trong tương đồng cosine, bạn định nghĩa sự tương đồng giữa hai vector u và v là u chuyển vị v chia cho độ dài. Bởi độ dài Euclid. Vì vậy, bỏ qua mẫu số bây giờ, đây về cơ bản là tích trong giữa u và v. Và vì vậy, nếu u và v rất giống nhau, tích trong của chúng sẽ có xu hướng lớn. Và điều này được gọi là tương đồng cosine, bởi vì đây thực sự là cosine của góc giữa hai vector u và v. Vì vậy, nếu đó là góc phi, thì công thức này thực sự là cosine của góc giữa chúng. Và bạn sẽ nhớ từ phép tính, tôi đoán rằng nếu đây là phi, thì cosine của phi trông như thế này. Vì vậy, góc giữa chúng là 0, thì tương đồng cosine bằng 1. Và nếu góc của chúng là 90 độ, tương đồng cosine là 0. Và sau đó, nếu chúng cách nhau khoảng 180 độ chỉ theo hướng hoàn toàn ngược nhau, thì cuối cùng nó sẽ là âm 1. Vì vậy, đó là nơi thuật ngữ tương đồng cosine xuất phát. Nó hoạt động khá tốt cho các nhiệm vụ suy luận tương tự này. Nếu bạn muốn, bạn cũng có thể sử dụng khoảng cách bình phương hoặc khoảng cách Euclid, u trừ v bình phương. Về mặt kỹ thuật, đây sẽ là một thước đo về sự khác biệt, chứ không phải là thước đo về sự tương đồng. Vì vậy, chúng ta cần lấy số âm của điều này, và điều này cũng sẽ hoạt động tốt. Mặc dù tôi thấy tương đồng cosine được sử dụng thường xuyên hơn một chút. Và sự khác biệt chính giữa chúng là cách nó chuẩn hóa cho độ dài của các vector u và v. Vì vậy, một trong những kết quả đáng chú ý về word embedding là tính tổng quát của các mối quan hệ tương tự mà chúng có thể học được. Ví dụ,
Nó có thể học được rằng đàn ông đối với phụ nữ giống như con trai đối với con gái, bởi vì sự khác biệt vector giữa đàn ông và phụ nữ tương tự như vua và hoàng hậu và con trai và con gái, chủ yếu chỉ là giới tính. Nó có thể học được rằng Ottawa, thủ đô của Canada, Ottawa đối với Canada giống như Nairobi đối với Kenya. Vì vậy, đó là thủ đô thành phố đối với tên của quốc gia. Nó có thể học được rằng lớn đối với lớn hơn và cao đối với cao hơn. Và nó có thể học được những điều như yên đối với Nhật Bản, vì yên là tiền tệ của Nhật Bản, giống như giúp đối với Nga. Và tất cả những điều này có thể được học chỉ bằng cách chạy một thuật toán học word embedding trên bộ văn bản lớn, vì nó có thể phát hiện ra tất cả các mẫu này một mình chỉ bằng cách học từ các tập văn bản rất lớn. Vì vậy, trong video này, bạn đã thấy word embedding có thể được sử dụng để suy luận tương tự như thế nào. Và mặc dù bạn có thể không cố gắng tự mình xây dựng một hệ thống suy luận tương tự như một ứng dụng, nhưng tôi hy vọng điều này truyền tải một số trực giác về các loại biểu diễn đặc trưng hoặc biểu diễn giống như đặc trưng mà các biểu diễn này có thể học được. Và bạn cũng thấy cách tương đồng cosine có thể là một cách để đo lường sự tương đồng giữa hai word embedding khác nhau. Bây giờ, chúng ta đã nói rất nhiều về các đặc tính của các embedding này và cách bạn có thể sử dụng chúng. Tiếp theo, hãy nói về cách bạn thực sự học được các word embedding này. Hãy chuyển sang video tiếp theo.